Nga xác định máy bay Metrojet rơi vì khủng bố. Người đứng đầu dịch vụ an ninh Nga ngày hôm nay tuyên bố tai nạn rơi máy bay chết người tháng trước trong khu vực Sinai của Ai Cập là một hành động khủng bố và rằng đã phát hiện có chất nổ trong các mảnh vỡ của máy bay và hành lý của hành khách trên chuyến bay. Trưởng cơ quan an ninh liên bang FSB Alexander Bortnikov cho biết vụ nổ xuất phát từ một thiết bị nổ tự tạo chứa tới 1 kg chất nổ TNT. FSB cũng công bố phần thưởng trị giá 50 triệu đô la cho ai cung cấp thông tin dẫn tới việc bắt giữ những kẻ chủ mưu. Tổng thống Nga Vladimir Putin cam kết là sẽ tìm ra và trừng phạt bất kỳ ai thực hiện vụ tấn công và kêu gọi các đối tác của Nga giúp xác định thủ phạm. Chuyến bay Metrojet A321 khởi hành từ khu nghỉ mát Sharm el-Sheikh của Ai Cập hướng về Saint Petersburg hôm 31 tháng 10 thì bị rơi xuống khu vực phía bắc bán đảo Sinai, giết chết tất cả 224 người trên máy bay. Các phần tử chủ chiến tự nhận có liên kết với nhóm nhà nước Hồi giáo đã lên tiếng nhận trách nhiệm thực hiện vụ tấn công. Một số chính phủ nước ngoài cho rằng thảm họa này có liên hệ tới một thiết bị nổ.